các bạn, hôm nay tôi sẽ giới thiệu cho các bạn về dòng máy khoan từ BDS MAB 100K. Các bạn có thể nhìn thấy tem bên ngoài đây ha, 100K. Cái máy này được sản xuất tại Đức nha các bạn nha. Rồi chúng tôi sẽ khui bên trong máy có cái gì cho các bạn xem. Đầu tiên là sách hướng dẫn sử dụng của MBA 100K. Rồi tiếp theo đó là dây an toàn. Tôi sẽ cho các bạn xem dây an toàn luôn nhé. Đây là dây an toàn của máy. Đây, cái này các bạn lưu ý chúng ta nên sử dụng của nó để quá trình sử dụng mà nếu mà có lỡ may mất điện thì chúng ta sẽ là máy nó không bị rớt xuống các bạn nha. Rồi thành phần thể thiếu của chúng ta đó là mũi định tâm, 2 mũi định tâm đi theo như các bạn nha. Rồi tiếp tục là máy các bạn. Rồi máy BDS của Đức nha các bạn nha. Dây rất là chất lượng các bạn. Rồi máy của BDS thì nó có đây công tắc, đó là công tắc từ màu đỏ, tôi chỉ với các bạn xem này, bật các bạn bật on off nha. Rồi nút xanh và nút đỏ là nút on và nút off này nha. Rồi MA 100 các bạn nhìn thấy. Rồi đây là cây xoay các bạn ạ. Xoay lên xoay xuống rất đơn giản ha. Rồi tem của máy khoan từ MA 100K các bạn nha, 1050W 230V. Đây là bình dầu giải nhiệt nó đi theo máy nha các bạn. Các bạn chúng ta đổ dầu giải nhiệt vào thì chúng ta sẽ sử dụng máy được bền hơn. Đây là khóa. Rồi, tiếp tục. Đây là tem của máy BDS các bạn. Tôi sẽ cho các bạn coi những thông số đỡ hơn xíu hơn. Rồi phía dưới là bằng từ các bạn ha, bằng từ của BDS. Rồi tôi vừa giới thiệu xong cho các bạn về dòng máy BDS MA 100K. Các bạn yêu thích kênh của tôi, các bạn có thể nhấn subscribe để hỗ trợ tôi làm một số hàng dịch vụ mới. Xin chân thành cảm ơn và hẹn gặp lại.